hôm nay thì mình có công việc nên về rất trễ. Tại vì nhóc mình nó bị sốt á, đâm ra là mình về trễ. Nhưng mà mình nghĩ là mình cũng cố gắng chia sẻ thêm những cái thông tin để gửi đến cho tất cả các bạn. Tuy rằng không có nhiều nhưng mà mình cũng ráng cũng ráng là tranh thủ cái thời gian để mà chia sẻ thêm những cái câu hỏi mà của các bạn gửi cho mình. Mình cũng xin trả lời những câu hỏi này để chia sẻ cho các bạn ha. Mình nghĩ là khi các bạn nhận được cái clip này thì chắc cũng khuya rồi, mình cũng đã ngủ rồi, thì các bạn thông cảm cho mình ha, tại nó hơi trễ. Thứ nhất á, là có nhiều câu hỏi của các bạn gửi cho mình, hỏi rằng là cách làm hồ sơ và cái nơi nộp như thế nào. Thì mình cũng xin trả lời tất cả các bạn là những cái giấy tờ hiện tại bây giờ các bạn nên làm là những cái giấy tờ cá nhân. Thứ nhất là sổ hộ khẩu, thứ hai là chứng minh nhân dân, thứ ba là bằng lái xe, thứ tư là sơ yếu lý lịch, thứ năm là rất là quan trọng là giấy khai sinh, thứ sáu nếu như mà có gia đình đám cưới rồi thì giấy hôn thú thì đó. Thì những cái giấy tờ đó thì các bạn làm hết đi, những cái nào thiếu các bạn làm đi, rồi sau đó các bạn đi dịch ra tiếng Anh. Những cái nơi nào mà các bạn họ dịch ra tiếng Anh đó thì hỏi họ là có đóng dấu, có đóng dấu để mà nộp cho trong lãnh sự quán được hay không. Bởi vì như cái clip trước mình nói rồi, nếu mà các bạn không có hỏi trước mà các bạn đi dịch rồi các bạn không có đóng dấu được thì khi các bạn nộp vô cái dịch vụ mà những người chủ họ chỉ định các bạn á, thì họ sẽ bắt các bạn nó mất công thì phải làm lại. Những cái chỗ nào mà thí dụ như người chủ nói cái chỗ đó mà họ làm cho các bạn luôn á thì nó cũng dễ rồi. Nhưng mà trường hợp mà thí dụ như chỗ đó nó không có dịch cho các bạn thì bắt buộc các bạn phải đi dịch thì sẽ mất thời gian. Thôi thà bây giờ các bạn còn đang rảnh, còn có thời gian thì các bạn hãy làm những cái này trước. Nếu mà còn thiếu cái gì thì sau này các bạn bổ sung thêm thì cũng không có đến nỗi mất thời gian ha. Những bạn nào mà chưa làm passport á, thì nếu mà có ý định thì các bạn cứ làm cái passport để sẵn, thì cái passport cũng phải mất hết 2 tuần ha. Ok, thì cái nơi nộp thì mình cũng đã nói các bạn rồi, là khi mà người chủ họ báo cho mình cái nơi nào thì mình sẽ báo cho các bạn. Thì lúc đó các bạn sẽ đem những cái hồ sơ mà các bạn làm trước đó, các bạn liên lạc tới cái chỗ đó, rồi sau đó là người ta sẽ hẹn các bạn ngày giờ hay như thế nào đó thì các bạn cứ nộp. Hoặc giả sử như là những cái công ty ở bên này, nếu trường hợp cái công ty không ở Việt Nam mà ở bên Úc, thì các bạn cũng scan giấy tờ ra, các bạn gửi cho người ta những cái giấy tờ gì người ta yêu cầu. Thí dụ như còn thiếu cái gì thì các bạn chỉ làm 1 hoặc 2 tờ thôi thì nó cũng sẽ nhanh. Các bạn scan hoặc gửi qua cho công ty bên Úc, thì nếu trường hợp không có ở Việt Nam. Còn nếu ở Việt Nam thì các bạn cứ đi tới là nộp cho người ta, nó cũng dễ dàng hơn ha. Đó là cái câu hỏi thứ nhất. Câu hỏi thứ hai là phí bảo lãnh do chủ trả hoặc là do người lao động trả. Thực sự á, tất cả những cái giấy tờ bao gồm lệ phí visa, bao gồm là chi phí của làm hồ sơ giấy tờ là do mình trả chứ không phải là do chủ trả. Còn cái phí bảo lãnh thì giữa người chủ với chính phủ nó là khác. Còn ở đây mình chỉ trả thứ nhất là đóng cái lệ phí visa, thứ hai là cái chi phí làm cái giấy tờ hồ sơ, cái dịch vụ đó thì mình phải trả. Thì mình nói tóm gọn là trong cái clip trước là mình không biết bây giờ là bao nhiêu, nhưng có thể trong khoảng 8.000 đô Úc. Các bạn cứ nhắm khoảng đó thôi chứ không thể nào nó nhiều hơn nữa. Nhiều hơn là có nghĩa là 10.000 hay 15.000 không có, tầm khoảng 8.000, có thể là dưới hoặc có thể là trên chút, thì các bạn tầm cỡ đó thôi. Để cho biết chính xác thì phải đợi cái họ báo cho mình, sau đó là mình báo cho các bạn thì các bạn cũng sẽ biết được cái con số chính xác. Nên bây giờ các bạn cứ nhắm khoảng 8.000 thôi ha. Và mình yêu cầu các bạn cái công ty nào bất cứ Việt Nam kêu các bạn là có chỗ hay cái gì, các bạn làm ơn các bạn đừng có đóng tiền, đừng có nghe họ.
Không phải là mình nói họ xấu, nhưng mà người Việt mình đó, bao nhiêu người mấy tháng nay ở Việt Nam có tiền. Bây giờ các bạn gì muốn đi, gì muốn qua bên đây làm việc để cải thiện cái cuộc sống của mình. Người ta nắm được cái tâm lý này của các bạn. Chính vì người ta biết được cái điều này, đâm ra người ta muốn lợi dụng cho cái tình thế này mà để lấy tiền của các bạn. Mình nói thiệt các bạn, nhiều bạn đã khổ càng thêm khổ. Thì bây giờ các bạn chưa có biết được cái visa nó ra, thì các bạn đừng có đóng tiền. Đừng có đóng tiền cho những người đó. Các bạn hãy đợi mình đi, đợi mình báo cho các bạn. Sau đó các bạn đi tới chỗ đó, các bạn nói chuyện với người ta xong xuôi hết. Các bạn tin người ta, các bạn nhờ người ta làm người này trong với cái giá tiền rõ ràng chính xác bao nhiêu, thì các bạn tới đó các bạn đóng tiền. Chứ bây giờ một cái công ty ở Việt Nam kêu các bạn đóng tiền giữ chỗ đóng cái gì tiền cọc, các bạn đừng có đóng tiền nha. Mất tiền các bạn không lấy không được đâu. Có một bạn á, comment cho mình á, bạn nó nói á, nếu như các bạn làm ở một công ty người Việt Nam á, các bạn không có lấy được tiền. Nhưng ở trường hợp mà các bạn làm một cái công ty Úc á, bên đây á, họ khi mà cái công ty đó mà mình báo cho các bạn, mà lỡ mà có chuyện gì hoặc có như thế nào á, thứ nhất là người chủ cũng sẽ bị liên lụy. Thứ hai là khi cái người đó làm mà mình ở đây mình biết được, khi mà mình báo lên cho police những cái công ty đó làm không đúng hay lường gạt, thì những cái công ty đó nó cũng sẽ có chuyện. Các bạn yên tâm đi, nhưng mà đừng có tin những công ty Việt Nam. Mình không biết sao, nhưng mà các bạn mất, các bạn sợ các bạn không lấy được tiền đâu. Các bạn đừng có đóng tiền cho họ nha. Ok, đó là cái câu hỏi thứ hai. Cái câu hỏi thứ ba là, vậy người có tiền án suốt đời không được đi hả anh? Mình xin lỗi với tất cả các bạn, và xin lỗi những bạn nào mà mình hiểu được các bạn rất là muốn thay đổi một cuộc sống, rất là thay đổi cuộc đời. Đôi khi mình hiểu, đôi khi người ta phạm lỡ một cái gì đó rồi, rất là muốn, người ta nói là quay đầu là bờ. Khi chúng ta có một cái vết sẹo ở trên người, thì cái vết sẹo này cho dù mình có xóa đi cỡ nào, nó cũng là vết sẹo nằm ở trên người. Các bạn hiểu ý mình nói không? Cuộc đời của chúng ta khi sanh ra, chúng ta không có sẹo, và chúng ta cũng không hề muốn có sẹo. Nhưng mà bây giờ do một cái sự việc nào đó, một cái cố ý nào đó, hay một cái vô tình nào đó, mà trên người của chúng ta có một vết thương và một vết sẹo, thì vết sẹo đó mãi mãi sẽ đi tới cuộc đời của chúng ta. Bây giờ chúng ta có xóa án hay là xóa cái sẹo, thì cái tì vết của nó vẫn là tì vết, nó vẫn nằm trên người của chúng ta. Cho nên mặc dù chúng ta có muốn thay đổi, có muốn làm bất cứ cái gì đi chăng nữa, thì cái vết sẹo nó vẫn nằm ở vị trí đó. Cho nên đó là mình rất là lấy làm tiếc, và cũng rất lấy làm xin lỗi với những bạn nào mình hiểu được là cái lòng của các bạn có cái tấm lòng thiện và hoàn lương đi. Mình xin lỗi, và mình cũng ví dụ vậy đi. Hoàn lương, muốn có một cuộc sống tốt đẹp, tốt hơn. Nhưng mà một cái luật của một đất nước nó ra như vậy rồi, bản thân mình không thể nào thay đổi. Hoặc mình nghĩ là không phải chỉ cho Việt Nam, mà cho toàn thế giới. Cái luật này khi đã phát hành ra thì là cho toàn thế giới, chứ không phải riêng cho Việt Nam của mình. Mong bạn thông cảm và hiểu cho ha. Mình rất lấy làm tiếc khi trả lời câu hỏi này của những bạn nào gửi cho mình. Mình rất là xin lỗi. Đó là câu hỏi thứ ba. Câu hỏi thứ tư, có kinh nghiệm làm nông, vậy làm cách nào chứng minh mình có kinh nghiệm làm nông? Thực sự á, đúng thiệt là khi một người làm nông 5 năm, 10 năm, 20 năm ở dưới quê, làm nông thì đâu có ai mà cấp cái bằng cho mình. Cái nghề nông là cái nghề cha truyền con nối,
chứ không phải là làm nông các bạn đi lên Sài Gòn, các bạn làm một cái học cái nông, các bạn về nhà các bạn trồng lúa. Cái đó là những kỹ sư bác sĩ để mà chế tạo cái lúa này lai giống cái lúa kia, cái cây này lai giống cái cây kia, thì người ta học trong cái ngành nông lâm. Người ta học để người ta chế biến ra cái cây này nó có ra cái cây kia. Nhưng mà ở đây làm nông theo kiểu chính nghĩa của người Việt mình đó là cha truyền con nối, ông bà để lại, thì người ta làm nông thôi. Chứ thực sự không có ai lên Sài Gòn học tiếng Anh mà đi về quê để làm nông. Xin lỗi các bạn. Có kinh nghiệm thì là có kinh nghiệm rồi đó. Thì làm sao chứng minh đây là mình có kinh nghiệm? Chỉ một cách. Khi các bạn làm hồ sơ, các bạn viết một cái tờ giấy tường trình, giống như là một cái tờ giấy mà mình kể lại đi, mình viết ra là mình nói về cái tiểu sử của mình đi. Các bạn viết ra một cái tờ giấy, các bạn nói là cái quá trình làm nông. Xin lỗi các bạn. Các bạn nói là cha tôi làm nông, truyền cho tôi. Bây giờ tôi có đứa con, tôi cũng truyền cho tôi. Cái con tôi nó làm theo cái cách này, từ cha truyền con nối. Các bạn ghi hết rõ vô cái tờ giấy. Các bạn không biết, các bạn đi ra dụ cái chỗ dịch giấy tờ, làm giấy tờ cho các bạn, người ta sẽ dịch cho các bạn luôn. Người ta cũng đóng mộc vô cái tờ giấy cho các bạn. Các bạn kể vô, kể hết. Thì các bạn ví dụ một đoạn gì đó, các bạn nói là nếu tôi trồng cái lúa này, cái giống này nó sẽ như vậy như vậy. Tôi trồng cái cây này, cái giống này nó sẽ như vậy như vậy. Và cái thời gian nó trổ quả, trổ trái bao nhiêu, và muốn thu hoạch tốt đẹp phải đợi như thế nào, phải làm như thế nào. Các bạn kể ra chỉ gói gọn trong khoảng một đoạn nào đó, các bạn gói gọn là các bạn chứng minh là mình có kinh nghiệm. Khi người ta đọc, người ta hiểu được người này thực sự có kinh nghiệm, là người ta biết bạn đã có kinh nghiệm và quá trình làm nông. Thì các bạn cứ làm như vậy. Khi các bạn đi lên phỏng vấn, các bạn phỏng vấn, người ta sẽ hỏi bạn là có kinh nghiệm làm nông hay là có hay không, mà mình viết cái lá thơ như vậy. Thì bạn hãy kể lại cái quá trình, kể lại cái cách làm, và kể lại làm như thế nào. Những cái lời kể của bạn, những cái gì bạn nói, cái quá trình đó là cái chứng minh bạn đã từng làm nông. Bạn hãy nói bằng sự thật, nói bằng tấm lòng của bạn, thì khi người nghe sẽ hiểu được và tự họ sẽ chứng minh cho bạn có cái kinh nghiệm làm nông. Ok, thì bây giờ do cái thời gian này nó cũng khuya rồi, mình cũng xin tóm gọn 4 cái câu hỏi đã gửi đến cho tất cả các bạn ha. Mình xin hẹn các bạn vào những video clip ngày mai, và cũng tối rồi, xin các bạn thông cảm nha. Mình xin chào tạm biệt các bạn, chúc các bạn ngủ ngon, và hy vọng là các bạn luôn có những cái giấc mơ đẹp. Xin thân ái và chào tạm biệt các bạn. Bye bye.